dù ngày mai kia có lắng nghe người nhưng với cha mẹ vẫn mãi bé thơ. Ai ơi con ngủ cho ngoan, giấc mơ sẽ mòn nghe lời mẹ ru. Ai ơi mãi mãi chúng ta một gia đình nhỏ, một hạnh phúc to. Ơi à ơi, con ngủ cho ngoan, giấc mơ sẽ mang để lời mẹ ru.